Thỉnh thoảng, Dan tưởng tượng là nếu như tiếng Anh và tiếng Việt đổi vị trí cho nhau. Tức là nếu ở bên Mỹ, ai cũng muốn học tiếng Việt, người Việt hãy sang đó để dạy tiếng Việt, và người ta hãy viết tiếng Việt ở các nơi công cộng, thì chắc là sẽ có nhiều tình huống tiếng Việt hài hước. Freeway, hướng tự do. No smoking, không được bốc khói. Way out, lối đi ngoài. Còn hiện tại ở Việt Nam thì có khá nhiều tình huống tiếng Anh hài hước. Trong video này mình sẽ chia sẻ một số đó với các bạn, cũng như phân tích cách sửa lại chúng như thế nào cho đúng. Mình sẽ bắt đầu ở các nhà vệ sinh. Vui lòng không bỏ giấy vào bồn cầu. Please do not give up on toilet paper. Ôi, tại sao họ không viết đơn giản là Please don't throw toilet paper in the toilet? Các bạn có biết give up on có nghĩa là gì không? Nó có nghĩa là từ bỏ. Làm ơn đừng từ bỏ giấy vệ sinh. Dù bạn có yêu thương cái bum gun đến thế nào đi nữa, thì làm ơn xin đừng từ bỏ giấy vệ sinh. Cái bìa này cũng khá chuẩn, trừ một từ sai. Please do not throw paper towels and sanity items in the toilet. Ở đây họ muốn viết sanitary items. Vì sanitary có nghĩa là vệ sinh, nên sanitary items là băng vệ sinh, đại loại thế. Nhưng họ lại viết sanity items. Vui lòng không vứt khăn giấy và đồ sáng suốt vào bồn cầu. Chuẩn đấy. Nếu bạn vứt đồ sáng suốt của bạn vào bồn cầu, thì rất có thể nhân viên nhà hàng sẽ đưa bạn đến bệnh viện tâm thần luôn. Còn bìa này, nó được dán phía trên bồn tiểu tại tòa nhà đang làm việc. Phần đầu, attention. Ok, không sao. Phần cuối, do not throw rubbish, cigarettes, chewing gum into the toilet. Cũng không sao. Nhưng phần này ở giữa, hãy tự ý thức. Please feel free to cite. Thực ra mình không biết dịch, hãy tự ý thức như thế nào cho hay. Please be courteous. Please take responsibility. Mình không biết, nhưng ở đây, please feel free to cite. Nó có nghĩa kiểu như, cứ nhìn thoải mái đi. Rác, điếu thuốc và kẹo cao su trong bồn tiểu, thì bạn cứ nhìn thoải mái đi. Nói chung, các biển báo quy định có rất nhiều tình huống tiếng Anh buồn cười, như biển này ở bãi đỗ xe. Số 9 thì họ viết, no smoking of parking rules. Vì sao họ lại viết như thế thì mình chịu, vì phần tiếng Việt phía trên họ chỉ viết là không được hút thuốc. Đơn giản đúng không? No smoking. Còn ở đây thì không được hút các quy định đỗ xe. Hút quy định đỗ xe thì rất có thể gây nghiện. Mình đã gặp khá nhiều tình huống như vậy. Kiểu phần tiếng Việt thì người ta viết một cách đơn giản, còn phần tiếng Anh thì họ lại viết một cách phức tạp hơn. Hoặc trường hợp ngược lại cũng xảy ra, như ở đây chẳng hạn. Không vứt bã kẹo cao su. No chewing gum. Ôi, họ đang phân biệt quốc tịch hay sao? Kẹo cao su thì người Việt không được vứt bã, còn người nước ngoài không được nhai luôn. Không công bằng. Ok, xem cái này đi. Cheap and cheerful restaurant. Đây không phải tiếng Anh buồn cười, chỉ là tiếng Anh lười. Souvenir. Come on, tra từ điển trước khi làm biển đi. Belongs. Ôi giời ơi. Ok, có thể các bạn thấy đang soi mói một tí. Nhưng mình muốn nói với các bạn là thậm chí sai chỉ một chữ cái cũng có thể biến đổi ý nghĩa hoàn toàn. Outdoor swimming pool. Người ngu xuẩn bơi ngoài trời. Should this life not operate normally? Nếu cuộc sống này không vận hành bình thường. Supper comfort collection. Họ muốn viết super với một chữ P. Và chắc là ít bạn biết supper là gì, vì hiện nay từ đó không còn thông dụng nữa. Nghĩa của nó giống như dinner, bữa tối. Vậy ở đây là bộ sưu tập bữa tối thoải mái. Thực ra Dan phải công nhận điều đó cũng đúng, vì Dan ăn tối trên đệm ấy rất thoải mái. Cái đồ chơi này cũng sai một chữ cái thôi. When the baby was born, Lucy dresses up to buy the milk powder for it. Họ muốn viết milk powder, bột sữa, nhưng họ lại quên chữ D ở đó. Vậy nó có nghĩa là khi em bé sinh thì Lucy mặc đẹp để đi mua năng lượng sữa cho nó. Milk power. Tiếp theo mình có bìa này, và chưa hết Dan muốn sửa một lỗi của Dan. Trong một video năm ngoái, Dan bảo là dạng số nhiều của từ work không đúng, vì nó là danh từ không đếm được. Nhưng gần đây Dan mới biết là theo tiếng Anh thì dạng số nhiều cũng đúng trong trường hợp này. Cho nên với bìa này Dan sẽ không bảo là works không đúng, vì nó chỉ là tiếng Anh. Nhưng phần phía trên thì headworks, họ đã quên chữ A trong từ ahead, từ đó mới là phía trước. Còn ý nghĩa của bìa này là công trường đầu, đó là kiểu phẫu thuật não ngoài trời chứ gì. Cũng có khi người ta không sai chính tả cái gì cả, nhưng họ lại chọn từ vựng một cách hơi kỳ, như ở đây này chẳng hạn, bowel. Mình thực sự không biết họ muốn truyền đạt ý nghĩa như thế nào. Kiểu họ nghĩ từ đó liên quan đến thể thao hoặc giới trẻ gì đó. Dù sao, bowel có nghĩa là ruột, và bọn mình thường dùng nó khi nói về fun và việc đi eat.
nhìn này, áo mới của tao viết bowel. Ngầu chưa? Rất hợp mày đấy. Vì nhìn mày nhìn đít. Còn hộp đồ chơi này nữa. Help your kids' naive dream come true. Ở đây họ muốn viết kiểu như giúp ước mơ ngây thơ của con bạn thành hiện thực. Và mình muốn nói một chút về từ ngây thơ. Vì mình thấy có khi người Việt dùng nó một cách tích cực là không bị ảnh hưởng từ những điều xấu. Và cũng có khi họ dùng nó một cách tiêu cực là thiếu kinh nghiệm, thiếu óc phán đoán, khờ dại. Với ý nghĩa tích cực đó thì bọn mình sẽ dùng innocent. Còn với ý nghĩa tiêu cực thì mới dùng naive. Cho nên lời viết ở đây có nghĩa kiểu như giúp ước mơ khờ dại của con bạn thành hiện thực. Có vẻ coi thường trẻ con một chút nhỉ. Here's your Christmas gift, son. I hope all your naive dreams come true. Và cũng có khi người ta chọn từ sai vì kỹ năng viết của họ chưa tốt bằng kỹ năng nghe. Ví dụ như ở đây, enjoy your meal. Chắc trên TV họ đã nghe rất nhiều người nói enjoy your meal, enjoy your meal. Enjoy, enjoy. Nghe gần giống nhau mà. Enjoy your meal và niềm vui bữa ăn của bạn. Cuối cùng, mình sẽ dùng đến 3 hình ảnh nữa để nhấn mạnh với các bạn sự quan trọng của ngữ pháp chuẩn. Ở đây có hello, we are opening hours, Monday through Sunday, 7 a.m. to 9 p.m. Ok, bên đàn có 2 cách khác nhau để viết giờ mở cửa. Thứ nhất là we are open, Monday through Sunday, 7 a.m. to 9 p.m. Còn cách thứ hai là opening hours, Monday through Sunday, 7 a.m. to 9 p.m. Nhưng không được kết hợp cả hai như ở đây. Xin chào, chúng tôi là giờ mở cửa. Còn ở đây, free ship. Trời đất, mình đã gặp cái cụm từ free ship này rất nhiều lần. Các bạn hãy nhớ rằng ba chữ ing ở cuối từ thật sự cần thiết. Free shipping mới có nghĩa là giao hàng miễn phí. Còn free ship này có nghĩa là tàu thủy miễn phí. Wow, nhà hàng hào phóng thế. Còn một tình huống cuối cùng. Chúng ta đã bắt đầu ở nhà vệ sinh và bây giờ chúng ta cũng kết thúc ở đó. Bìa này viết là không được làm ướt, xịt nước ra sàn. Hoặc đó là ý của họ. Nhưng có một vấn đề với từ wet này. Cụm từ làm ướt sàn thì bọn mình sẽ nói get the floor wet hoặc make the floor wet. Còn khi dùng wet như một động từ thì nó cực kỳ ít khi có nghĩa là làm ướt mà lại có nghĩa là tẩy da. Không được xịt nước, tẩy ra sàn. Mình đang ở Việt Nam mà, có thể đó chính là ý của họ. Hey, trước khi bạn đi, video này được tài trợ bởi Elsa, ứng dụng chỉnh sửa phát âm tiếng Anh mà hàng nghìn người Việt đang sử dụng. Elsa có rất nhiều bài học về các nguyên tắc phát âm tiếng Anh như I và I, S và Sh và Th nữa. Và theo sự đánh giá của Dan, Elsa là một ứng dụng rất thông minh. Nó sẽ nghe bạn nói và nếu bạn đọc sai Math thì nó sẽ chỉnh sửa Math và chỉnh sửa Maths và chỉnh sửa Math cho đến khi bạn đọc đúng. Nếu bạn thấy Elsa có vẻ hữu ích thì bạn có thể thử dùng nó miễn phí trong 7 ngày khi tải nó tại Google Play hoặc the App Store. Sau 7 ngày thì bạn phải trả tiền để dùng nó. Nhưng vì bạn đang xem ở đây nên bạn sẽ nhận được khuyến mại giảm giá. Chỉ ghé qua trang elsaspeak.com/Dan Howard và thực hiện 3 bước đơn giản ở đây để thanh toán bằng giá được giảm từ 10 đến 80%. Sau đó thì hãy tập phát âm nhiều vào nhé và chúc bạn may mắn.